Và xin được cảm ơn rất nhiều với phần thể hiện vừa rồi, và cũng như đó là một món quà dành tặng cho gia đình trong ngày vui hôm nay, đó là nghệ sĩ Võ Thành Phê. Và kính thưa tất cả quý vị, liên tục chương trình xin được trân trọng kính mời với đôi nghệ sĩ cùng bước lên sân khấu góp mặt và cũng như dành món quà âm nhạc cho chủ gia của chúng tôi trong ngày hôm nay, đó là nhạc sĩ Lữ Đạt. Xin được trân trọng kính mời tiếng hát của nghệ sĩ ưu tú Thu Vân cùng với nghệ sĩ Thanh Nhường. Và xin được trân trọng kính mời tiếng đàn của những nhạc sĩ cổ nhạc, chúng ta cùng trở về với những nghệ sĩ để tạo nên những bản hòa âm và cũng như với tiếng hát của các nghệ sĩ để làm món quà tặng cho gia đình trong ngày hôm nay. Xin kính mời các nhạc sĩ bên ban nhạc cổ nhạc ạ. Dạ cho em hai cái đàn đi. Thôi bây giờ mời nhạc sĩ Văn Môn. Mời anh Mông, anh Mông ơi. Và một người nữa, Linh có đánh đàn rồi phải không? Còn một người nữa em mời anh Trường Giang quay trở lại ạ. Anh Giang về rồi hả? Ok, của quay trở lại giúp giùm anh cái của. Mời mời nhạc sĩ Lê Của và nhạc sĩ nghệ sĩ ưu tú Văn Bông. Hả? Ủa ai? Ở Long, ơi xin lỗi anh, ơi giờ lỡ rồi, dạ. À, anh Môn ơi, giúp giùm em cái, giúp giùm hai thằng em cái. Của? Nó tính xuống nó ăn, nhưng mà đâu dễ gì được, đi chung mà, em mà không được ăn thì lấy gì nó ăn được. Ok, lời nói đầu tiên cho phép Thanh Nhường cùng với nghệ sĩ Thu Vân xin phép được chúc lời chúc mạnh khỏe đến tất cả quý vị và khách có mặt trong buổi tối hôm nay, và cũng như là xin chúc cho gia đình của anh Lữ Đạt cũng như là thông gia có được dâu hiền để thảo, và chúc hai bạn được trăm năm hạnh phúc. Bây giờ Thanh Nhường về cùng với Thu Vân xin phép được gửi tặng tất cả quý vị một bài hát tên cổ giao duyên mang tên Anh ở đầu sông, em cuối sông. Xin mời tất cả quý vị cùng lắng nghe. Không biết ai xuống dục nữa, em nhảy lên đây.
chiều trước mặt nước giàm cỏ đông nắng lên cao cho đôi má em hồng. Em bảo anh rằng dù cất bước ngăn sông em vẫn một lòng chờ anh mãi mãi. Nhìn đàn chim quốc vàng giữa không trung, cơn gió đồng nhẹ nhàng trên sông lúa, trên bến cũ chắc em còn nhớ mình hẹn ngày nào đôi lứa được tròn duyên. Cảm ơn anh, cảm ơn chị. Gió, gió nhớ thương ai mà lại mờ lá để tìm biệt yêu con bước lên sông. Xanh xanh triền lá dặn dây vào nước quê ta dọc vườn tương ca dắt lùi vào nước dưng thành đông dắt lùi vào. Xin cảm ơn rất nhiều ạ, xin cảm ơn.